Hello anh em nhà mình nhá. Đây anh em Quân Họa Mi lại tiếp tục về cho anh em nhà mình hai họa mi thuần đấy nhá các bác nhá. Đấy, sở dĩ là mỗi hôm về được cho anh em 1 đến 2 con ấy là bởi vì là khi em bắt chim nhá, về toàn là những con chim thuần, chim tuyển về để cho anh em. Đấy, chứ không phải là con nào cũng về để chia sẻ cho các anh em nhà mình. Đấy, những con chim nó phải đạt đủ những cái tiêu chí. Thứ nhất là con chim nó phải thuần. Thứ hai, bóng bộ lông lá nó phải đẹp. Đấy, thứ ba là con chim nó phải hót tốt, mau mỏ. Đấy, những con chim nó dễ chơi. Đấy, thì mới về để chia sẻ cho các bác anh em nhà mình. Đấy, thế nên là số lượng nó thì không có nhiều, nhưng mà chất lượng thì đảm bảo cho anh em. Đấy, thế nên là anh em nhà mình yên tâm để anh em nhà mình chăm chơi nhé các bác nhé. Anh em nào cần cái mẫu chim như nào ấy, anh em nhà mình cứ nhắn tin hoặc là alo trực tiếp qua cho em. Đấy, em sẽ trực tiếp tư vấn và trực tiếp giao lưu với anh em nhà mình nhé các bác nhé. Đấy, hôm nay em có 2 em thì anh em đón xem từ giờ đến cuối clip. Em sẽ ra lồng từng con để cho anh em nhà mình xem. Đấy, em sẽ ra lồng từng con và cho anh em nhà mình xem bóng bộ, họa nét, nét chơi. Đấy, để khi anh em nhà mình xem những con chim nó mới về. Đấy, ở nhà em thì nó lạ lồng lạ chủ thì nó sẽ chơi như nào, nó thể hiện như nào. Và những con chim này thì đều là những con chim thuần rồi, thế nên là em quay clip em cũng ngồi gần, ngồi sát và em đặt bàn luôn cho anh em nhà mình xem. Đây, đấy, lồng trại em chuẩn bị đây và em sẽ đặt bàn trực tiếp em quay. Đấy, cho anh em nhà mình xem cái quá trình em thả nó ra lồng như nào, mà nó chơi như nào, nó thể hiện như nào. Anh em sẽ được xem và anh em sẽ được chứng kiến hết nhé các bác nhé. Anh em nhà mình nhớ đăng ký kênh YouTube Quân Họa Mi của em để xem clip và tham khảo giá cả cũng như là clip về chim họa mi các bác nhá. Đấy, bây giờ em sẽ thả từng con ra lồng. Ok anh em nhá, tiếp đến là em này, em số 2 này, ra em đầu tiên em số 1 thì đúng là siêu phẩm luôn. Ra lồng cái chơi ngay và con chim nó quá thuần, quá dễ chơi cho anh em. Đây nhá, em sẽ bỏ hẳn áo lồng ra nha các bác nhé. Bỏ hẳn áo lồng ra và sẽ thả ra lồng cho anh em xem này. Đấy, thả trực tiếp ra lồng cho các bác anh em mình xem luôn nhá. Đấy, đã nói với anh em rồi là toàn những con chim đẹp, chim chất lượng, mau mỏ, dễ chơi thì mới về đến nơi để chia sẻ cho anh em. Đấy, thế nên là số lượng cũng không có nhiều. Đấy, nên anh em nào mà cần thì anh em mình cứ nhắn tin hoặc alo trực tiếp qua cho em nhé. Em này bản đuôi to, bản đuôi cứng luôn. Và chân mỏ thì khá là vàng nha các bác nhé.